Chào các em. Hôm nay thầy sẽ trình bày nội dung của chương 4. Như ta biết, hệ thống điều khiển khí nén, đối tượng điều khiển và cùng thiết bị điều khiển. Đối tượng điều khiển chúng ta đã làm quen ở chương 3. Hôm nay chúng ta sẽ trình bày các phần tử ở trong thiết bị điều khiển. Đấy là nội dung của chương 4. Nội dung của chương 4. Một lớn cùng van áp suất. Thầy sẽ trình bày công dụng, nguyên lý. Cùng van thứ hai là van đảo chiều. Trình bày công dụng, nguyên lý, ký hiệu. Cùng van thứ ba là van chắn, shut off valves. Trình bày công dụng, ký hiệu. Cùng van thứ tư là cụm van tiết lưu, công dụng, nguyên lý. Cùng nhóm van thứ 5 là nhóm van để trình bày cái relay thời gian, relay áp suất và bộ đêm. Và phần cuối cùng là bài tập chương 4. Bây giờ chúng ta sẽ lần lượt đi vào từng phần. Cụm van thứ nhất là cụm van áp suất. Van điều chỉnh áp suất, hoặc mình gọi là van giảm áp. Công dụng của van giảm áp theo yêu cầu ở cửa ra và ổn định áp suất ở cửa đó. Cái nguyên lý điều chỉnh áp suất như thế nào? Thì chúng ta sẽ làm quen một cái khái niệm là tổn thất áp suất. Ví dụ có một cái van, khí nén vào cửa P1 ra cửa P2 và hiệu áp delta P bằng P1 trừ P2, mình gọi là tổn thất áp suất cao van. Như vậy P1 trải qua P2 thì chúng ta để ý qua một khe hở AX ở hình vẽ. Và khe hở AX này điều chỉnh được bằng cái lỗ xo màu xanh. Như vậy ở đây tổn thất áp suất delta P phụ thuộc vào AX. Như chúng ta đã học ở chương 1. Tiết diện càng lớn, tổn thất càng nhỏ, tức là delta P, tức là P2 càng lớn. Như vậy tiết diện trong van AX thay đổi được khi chúng ta vặn lỗ xo, tức là vặn vít đó. Lỗ xo thay đổi thì thay đổi được tiết diện AX. Bây giờ chúng ta để ở cửa 2, cửa xả khí, khi P2 tăng thì đó, khí nó đẩy cái màng màu đỏ đi lên và khí ở P2 nó bắt đầu nó xả ra ngoài khi áp suất tăng, ở cửa 2 tăng. Đó. Như vậy có thể phát biểu là khi có sự thay đổi bất thường của tải trọng áp suất ở đường ra P2 đấy, thì cơ cấu màng được nâng lên và dòng khí nén đi qua cửa lỗ cơ cấu màng được thoát ra ngoài là những cái mũi tên màu tím. Và để lúc nào áp suất hạ xuống thì cái màng đè xuống lại và áp suất P2 sẽ không đổi. Đấy. Và van áp suất được ký hiệu là P1, P2 và dàn ký hiệu như vậy chúng ta để ý. Bây giờ để minh họa cho cái video này, của cái van này điều áp suất hoạt động thì chúng ta sẽ xem một video minh họa. Aircom Pneumatic, the specialist for pressure and volume flow control. Function of a pressure regulator. On the left side, shown here in dark blue, the input pressure is connected. By turning the adjusting spindle clockwise, the range spring is pre-tensioned. This sets the output pressure, set value. The pressure increase can be seen on the manometer. The regulating tappet is pressed downward and the venting valve is opened. The compressed air flows from the input to the output, shown here in light blue. The output pressure, actual value, arrives underneath the diaphragm via the vent pipe at the output of the regulator. The desired output pressure has been reached. If the actual value becomes greater than the set value, then the diaphragm lifts off from the tappet and the venting valve opens. Excessive air can escape.
This function is known as self-relieving. This is not desired, however, for technical or toxic gases. A diaphragm without venting valve is used for that. Excessive air or gas does not escape through the regulator. This function is known as non-relieving. Rồi, chúng ta vừa xem xong cái nguyên lý hoạt động của van giảm áp. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang cái phần nhóm van thứ hai. Đó. Như vậy ở đây là gọn nhóm van đa chiều, và nhóm này gọi là nhóm quan trọng nhất của trong các phần tử điều khiển. Như vậy công dụng của van đa chiều là gì? Xin thưa là có nhiệm vụ: một là đóng mở cái dòng khí nén, hai là thay đổi hướng của dòng khí nén. Đấy, hai chức năng. Để hiểu hai chức năng như nào thì bây giờ chúng ta xem cái nguyên lý của cái van đa chiều thế nào. Nguyên lý hoạt động van đa chiều. Chúng ta để ý hai khái niệm là số cửa hoặc là way, hoặc đường trên thân van. Số cửa gọi là port của van đảo chiều. Thứ hai là khi nòng van di chuyển thì gọi là vị trí của van đảo chiều. Số cửa, port và vị trí position của van. Bây giờ để minh họa rõ cái này thì bây giờ sẽ có một video nó minh họa các hiển thị cái số cửa và vị trí của van như thế nào để chúng ta biết cái nguyên lý hoạt động của nó bởi video này. Directional control valves are used to stop, start, route, and divert fluid streams without affecting the pressure level or the flow rate of the system. Directional control valves are identified by the number of ways that fluid can flow and the number of positions the valve can produce. A way refers to the number of active porting connections, called ports. This valve has 3 ports, so it is a 3-way valve. The term position refers to the number of discrete operating positions of the internal valve element. For this spool valve, one position allows fluid to flow from the inlet to port A, and a second position allows fluid to flow from the inlet to port B. Therefore, this is a 2-position valve. This spool valve has 2 ports and 2 positions. The first position allows fluid to flow freely. The second position blocks both ports. Even though both ports aren't physically blocked, the lack of fluid entering the pressure port also prevents fluid from exiting outlet port A. Therefore, both ports are defined as blocked, making it a 2-way, 2-position valve. To simplify fluid system drawings and schematics, all valves can be represented graphically. Boxes, sometimes called envelopes, are used to indicate the number of valve positions. Since this is a 2-position valve, its graphic representation has 2 adjacent boxes. Continuous lines are used to indicate fluid flow between ports. For complex valves, the ports may also be labeled. The input port is typically labeled P for pressure. Outlet ports are typically given alpha characters starting with A. Other times, the letter stands for the destination of the fluid. For instance, the letter T would indicate a port that is connected to a tank. This is a fairly simple valve, so port labels are not required. A solid arrow indicates the direction of liquid flow. The first position of this valve allows fluid to flow from the pressure port to port A, so an arrow is drawn in the first box to indicate fluid flow. A T indicates that a port, or way, is blocked or closed. This valve's first position has no ports blocked, but its second position blocks both. The second box corresponds to the second position of the valve. Therefore, 2 T's are added to illustrate the lack of fluid flow in the second position. Next, lines are drawn to indicate the normal position of the valve. The normal position is defined as the position of the valve when its spool is unshifted and the power is off. This means that any mechanical actuators, such as springs, are in their non-actuated positions. Electrical actuators, such as solenoids, are powered off.
The normal position can sometimes be referred to as the unshifted, de-energized, or unactuated position. In this case, position 1 is the normal position. Therefore, the lines to indicate the normal position are drawn in the first box. On a hydraulic schematic, the lines that indicate the normal position will be connected to other devices in the system. Valves that do not have mechanical or electrical actuators do not have a normal position because they must be manually moved. When shifted, they remain in that state until manually shifted to another position. The terms normally opened and normally closed are used to describe the condition of a valve when it is in the normal position. For this valve, the normal position is position 1, which allows unrestricted fluid flow through the open ports. Therefore, this valve is a normally opened valve. Additionally, this valve is a spring return valve, meaning that after it is actuated, a spring returns the spool to the normal position. A spring symbol is placed next to the block representing the normal position. Actuators used to change valve positions can be mechanical, pneumatic pilot, or electric solenoid. To complete the diagram, the primary actuator symbol is placed on the other end of the graphic symbol. In this case, the actuator is a push button. Mechanical actuators change valve positions with springs, push buttons, plungers, levers, and cam rollers. Pneumatic pilots change valve position with a pressured air signal. Electric solenoids that change valve positions by directly moving the valve element are called direct solenoids. Electric solenoids that open small pilot valves and allow pressurized air to move the valve element are called solenoid-controlled pilot operators. Here is a similar valve to the one previously shown. It has 2 ports and 2 positions. So it is also a 2-way, 2-position valve. To illustrate the differences with this valve, let's build its graphic symbol. It is a 2-position valve, so the graphic symbol will have 2 adjacent boxes. This valve also has 2 ports. However, in the normal non-actuated position, both ports are blocked. Therefore, it is a normally closed valve. When the valve is actuated, fluid is allowed to flow from the pressure port to port A. A spring returns the valve to its normally closed position, and a push button actuates it to the open position. Therefore, this valve is a 2-way, 2-position, normally closed, spring return, push button operated valve. While it is similar to the previous example, the differences in the normal position make it a distinctly different valve. The most important applications in fluid power for 3-way valves are for directional control. Here we have a typical 3-way valve with 2 operating positions. This valve has an inlet port P, exhaust port E, and output port A. In its normal position, inlet port P is blocked and outlet port A is connected to exhaust port E. The second position allows fluid to flow from the pressure port P to outlet port A and blocks exhaust port E. The valve is also spring return and push button operated. Here is another 3-way, 2-position valve. This valve also has an inlet port P, exhaust port E, and output port A, but they are in a different configuration. In its normal position, exhaust port E is blocked and fluid flows from pressure port P to outlet port A. The second position, pressure port P, is blocked and allows fluid to flow from outlet port A to exhaust port E. The valve is also spring return and push button operated. 3-way directional control valves have many applications in fluid systems. One of the most common applications is for the control of single-acting cylinders. In this application, fluid is pumped from a tank to pressure port P. With the valve in the normal position, fluid is blocked. When the valve is actuated, fluid flows from pressure port P through outlet port A to the cylinder.
The cylinder extends and remains extended until the valve changes positions. When the valve de-energizes, the spool returns to position 1, pressure port P is blocked, and exhaust port E is opened. The cylinder retracts and fluid flows from the cylinder through port A and out exhaust port E. From there, the fluid returns to the tank. Here's a graphical rendering of the same system using symbols as they would appear on a schematic diagram. 2- and 3-way control valves are ideal for use as directional control valves to operate cylinders or hydraulic rams, filling and draining tanks, as mechanical brakes, and even in vacuum systems. Their versatility is vital to the successful operation of many different fluid systems. Đó, thì chúng ta vừa xem cái nguyên lý của van đảo chiều. Bây giờ chúng ta đi vào cụ thể là các ký hiệu mũi tên và các cửa nối trong van đảo chiều như nào. Thì thứ nhất là ký hiệu dòng khí nén ở bên trong mỗi ô vuông, tức là tương ứng mỗi vị trí là các đường thẳng có hình mũi tên sẽ biểu diễn cái hướng chuyển đổi của dòng khí qua cái van. Ví dụ đây là van đảo chiều, nếu theo cái video thì chúng ta có là 1 cửa, 2 cửa, 3 cửa, 4 cửa, 5 cửa. Đấy. Đó. Có 2 ô là 2 vị trí. Đấy. Ở đây cửa 1 là nối với nguồn. Đấy. Ở vị trí này thì là cửa 1 chúng ta sẽ thấy là nối với cửa 2 và cửa 4 nối với cửa 5. Đấy. Khi có tín hiệu tác động di chuyển nòng van ô bên phải từ lỗ này. Còn nếu trường hợp mà tín hiệu tác động để chuyển dịch nòng van ô bên trái, khi đó thì chúng ta để ý là lúc này sẽ cửa 1 sẽ nối với cửa 4 và cửa 2 thông với cửa 3. Và trong trường hợp dòng khí nén bị chặn lại ở trong cái ô đó thì sẽ được biểu diễn bằng dấu ngang. Đây, dấu ngang là trường hợp này. Đó là ở vị trí này thì cái ký hiệu như vậy, tức là dấu ngang ở cửa số 3 này bị chặn lại. Rồi, bây giờ tiếp theo là chúng ta xem các ký hiệu các cửa như nào. Thì xin thưa các hãng sản xuất phân tử khí nén thủy lực thì người ta có sự thống nhất với nhau về cách ký hiệu các cửa. Đó. Thì ký hiệu các cửa nối của van đảo chiều đó thì hai dạng là ISO và 155099 và 1219 thì có quy định như sau. Đối với cửa nguồn, tức là nối với từ khí nén thì bao giờ ký hiệu số 1 hoặc ký hiệu chữ P. Còn cửa mà nối với cửa làm việc đấy, ví dụ lên xi lanh đi tiếp theo là lên cửa số 2, số 4 hoặc người ta ký hiệu AD. Còn cửa mà cửa xả khí đấy là bao giờ số lẻ là bắt đầu từ số 3, 5, 7 hoặc người ta ký hiệu RST. Còn các cửa nối để điều khiển từ vị trí của nòng van đấy thì người ta ký hiệu là số 12, 14 hoặc là XY. Đây là cách ký hiệu và chung cho tất cả các hãng. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang cái ký hiệu vị trí van đảo chiều. Thì đây van đảo chiều ví dụ ký hiệu là AB thì có 2 vị trí, hoặc ký hiệu là 10 hoặc có 3 vị trí thì ký hiệu là ở giữa là 0, bên trái là A, bên phải B, hoặc ký hiệu số là ở giữa 0, bên trái là A số 2, bên phải số 1. Rồi, và chúng ta bây giờ là sẽ làm quen thống nhất là vị trí 0. Như cái video họ minh họa đây thì nó gọi là normal, tức là vị trí ở ban đầu đấy thì mình gọi là vị trí 0, thì ra vị trí 0. Khi chưa có khi chưa được có tác động tín hiệu vào. Đó. Thì thông thường là cái van một phía tác động lò xo thì vị trí 0 là nằm ở phía lò xo. Ví dụ ở đây van 32 thì vị trí 0 của nó là vị trí nằm sát lò xo. Hoặc 52 thì 5 cửa 2 vị trí thì vị trí 0 của nó là nằm sát lò xo. Thì đây là vị trí 0. Trường hợp đối với van có 3 vị trí, ví dụ đây van 5 cửa 3 vị trí thì vị trí 0 của nó bao giờ cũng nằm ở giữa.
Còn trường hợp đối với van 2 vị trí, ví dụ như đây van 52, cả hai phía điều khiển khí nén, thì vị trí không của nó có thể là nằm bên phải hoặc bên trái. Nhưng thông thường là nó nằm ở ngay cổ bên phải. Rồi bây giờ chúng ta sang một cái ký hiệu nữa là nó vô cùng quan trọng, thì người coi là tín hiệu tác động hoặc là tín hiệu điều khiển của van đảo chiều. Tín hiệu này có nhiệm vụ là thay đổi vị trí của van đảo chiều. Đấy, tại loại tín hiệu tác động lên van được biểu diễn được hai phía, bên trái và bên phải, mũi tên bên phải của tín hiệu, và có nhiều loại tín hiệu khác nhau có thể tác động làm van thay đổi cái vị trí của con trượt trong van. Ví dụ đây, ký hiệu mà tín hiệu tác động van đảo chiều điều khiển bằng tay đó, tức là những cái van mà input vào bằng tay điều khiển là phần tử input đấy. Thì ký hiệu như này thì mình bảo đây là van đảo chiều 3 cửa 2 vị trí, một phía lò xo, bốn phải lò xo vào phía bên trái là bằng tay. Đó. Hoặc đây thì là van đảo chiều 32 hoặc là nút ấn 32, một phía lò xo và một phía bằng công tắc như tay gạt đấy, như bên công tắc điện. Hoặc họ ký hiệu như này là nút ấn 32 bàn đạp, đó, một phía lò xo còn phía bàn đạp. Hoặc là tín hiệu tác động bằng cơ hoặc công tắc hành trình, ví dụ đây là công tắc hành trình. Như vậy là công tắc hành trình này hoặc ký hiệu như này là tác động được hai chiều, chiều sang bên phải và chiều sang bên trái, thì con lăn cũng bị đè lên để thay đổi vị trí của van. Còn nếu họ ký hiệu như này đó, thì chúng ta để ý là chiều từ phải sang trái màu xanh thì ok, còn màu từ trái sang phải là không được, bởi vì ở giữa cái van này có một khớp, cho nên theo chiều trái sang phải thì cái khớp bị nó uốn xuống, cho nên nó không tác động lên cái van. Là cái ký hiệu tác động van đảo chiều. Tiếp theo là tác động van đảo chiều bằng khí nén, tác động trực tiếp hoặc gián tiếp qua van phụ trợ thì mình gọi là pilot. Đó, nếu ký hiệu như này gọi là điều khiển tác động bên trái bên phải, tác động điều khiển trực tiếp. Còn họ ký hiệu như này, mọi người để ý đó, ô bên trái bên phải thì có một cái dấu tam giác đấy, thì đấy là điều khiển gọi là gián tiếp qua van phụ trợ. Còn trường hợp mà tác động bằng nam châm điện để nó thay đổi cái vị trí của nòng van, đây thì đây mình gọi là van tác động trực tiếp bằng điện tử, hoặc đây gọi là tác động gián tiếp qua van phụ trợ bằng điện tử. Hoặc đây là điều khiển gián tiếp qua van phụ trợ gọi là pilot đấy, kết hợp với có một cái dấu ở phía trên này, cái van này thì đó là điều khiển tác động bằng tay. Đây là các ký hiệu của van đảo chiều. Tác động của van đảo chiều. Bây giờ chúng ta sẽ xem một video minh họa để xem cái tín hiệu tác động này như thế nào nhé. All valves which are used to control the stop, start and change in direction of flow of air are called pneumatic directional valves. The designation of a directional valve refers to the number of service ports and the number of spool position. A pneumatic valve with 3 service ports and 2 spool positions is this designated as a 3-2-way directional valve. 3-way directional valves are available in a normally open or normally closed operating configurations. This valve is normally open. 3-way valves are used to control spring return cylinders or another single-acting cylinders. How does a 5-way valve work? 5-way valves are used to control double-acting cylinders. Each cylinder port has a separate exhaust port. The 5-way spool valve can be controlled by using 2 operators, one on each end, or by a spring return and a single operator. The flow path, when actuated at the left end of the valve, is from port P to port R and from port B to port R2.
When the valve is actuated from the right end, the flow path is from port P to port B and from port A to port R1. How does pneumatic systems work? When the manual 3/2 valve is actuated, the cylinder will extend and then reverse direction continuously each time it reaches either limit. Returning the manual valve to its normal position will stop the cylinder. Đó, thì chúng ta vừa xem xong cái video hoạt động của các tập tín hiệu tác động của van đảo chiều. Bởi vì các phân tử của chung này nó rất dài cho nên thầy sẽ ngắt ở cái video này, gồm van áp suất và van đảo chiều để minh họa. Còn những cái phần van tiếp theo thì thầy dành cho video tiếp theo. Rất cảm ơn sự chú ý của các em và chúng ta sẽ dừng ở video ở phần này.